Huyền thoại Masai Mara. Khi mặt trời vừa chớm ló dạng sau đường chân trời, cả thảo nguyên Masai Mara đã rộn ràng thức giấc. Tiếng chim gọi bầy, tiếng linh dương náo động trong lớp sương mỏng, mọi sinh vật như cùng hòa vào nhịp sống mới của một ngày sinh tồn. Từ nhịp điệu sinh tồn khắc nghiệt nơi thảo nguyên khô cằn, mẹ con Ami vẫn buộc phải tiếp tục những bước chân trốn chạy, không phải vì yếu đuối, mà vì đó là cái giá phải trả để tồn tại nơi thảo nguyên đầy rẫy nguy hiểm này. Lúc này, ở một hòn đảo nhỏ nằm ven rìa trung tâm vùng đất mới, dưới sự dẫn dắt trực tiếp của Ami, cả đàn sư tử đang lặng lẽ tiến sâu vào bên trong. Vùng đất này tuy biệt lập nhưng ẩn chứa một cơ hội sống còn cho đàn sư tử cái và bầy con. Cơ hội sinh tồn ấy không tự nhiên mà có. Để đổi lấy những giây phút bình yên hiếm hoi, cả bầy đã phải chuẩn bị cho những cuộc đấu tranh không ngừng nghỉ giữa đói khát, kẻ thù và sự khắc nghiệt của thiên nhiên. Nơi đây, từng bước đi đều là đánh đổi, từng ngày sống sót đều là một chiến thắng. Tại vùng đất này, một gia đình sư tử khác đã định cư từ trước. Con sư tử được tên là Laimo là kẻ thống trị toàn bộ hòn đảo, một thủ lĩnh cũ từng bị trục xuất khỏi trung tâm Masai khốc liệt. Giống như Ami, Laimo và gia đình cũng từng phải trốn chạy, lang bạt tìm về vùng đất xa xôi này để mưu cầu sự bình yên. Gia đình của Laimo chỉ có một đứa con duy nhất, Laimale. So với những đứa con của Ami luôn phải cùng mẹ bươn trải giữa khắc nghiệt và hiểm nguy, thì Laimale dường như may mắn hơn. Cậu sư tử non được cả cha lẫn mẹ hết mực cưng chiều và dạy dỗ kỹ lưỡng. Với tất cả tình yêu và hy vọng, đôi vợ chồng sư tử đang nỗ lực bảo vệ mảnh đất mà họ đã giành được bằng máu và nước mắt. Họ không chỉ cố giữ sự ổn định cho lãnh thổ, mà còn âm thầm chuẩn bị cho ngày Laimale đủ trưởng thành để kế thừa tất cả. Nó được sống trong tình yêu thương đủ đầy, lớn lên giữa vùng lãnh thổ quen thuộc, không phải nếm trải những ngày đói khát hay những bước chân chạy trốn giữa nắng gắt và thú dữ rình rập. Về phía đàn con và Ami, sau hành trình dài đầy hiểm nguy, chúng lặng lẽ tiến sâu vào khu vực rìa đảo để tìm nơi nghỉ chân. Dưới sự chỉ huy của Ami, những con sư tử cái nhanh chóng tản ra, quan sát xung quanh với sự cảnh giác thận trọng, bản năng sinh tồn vẫn chưa một giây phút nào được buông lơi. Cả đàn đã kiệt sức, nhất là bầy con non nheo nhóc sau cuộc vượt sông đầy kinh hoàng. Nhưng cơn đói đã bắt đầu hành hạ, khiến mọi ánh mắt dần trở nên sắc lạnh. Đàn con và những con sư tử cái đã nằm sấp xuống mặt cỏ thảo nguyên, tưởng chừng như muốn nghỉ ngơi sau chặng đường dài mệt mỏi. Nhưng cơn đói âm ỉ trong bụng khiến chúng không sao chợp mắt. Không có thức ăn, sự nghỉ ngơi cũng trở nên xa xỉ. Lúc này, Ami phát hiện một đàn heo rừng nhỏ đang lang thang gần bìa cỏ thấp, một cơ hội quý giá giữa vùng đất lạ lẫm. Không cần hiệu lệnh, Ami lặng lẽ cúi thấp mình, từng bước một lướt đi như bóng cỏ. Đàn heo rừng vẫn vô tư vui đùa dưới những tán cây thưa, chẳng hay biết hiểm họa đang âm thầm áp sát. Chúng không hề nhận ra những ánh mắt đói khát đang dõi theo từng bước chạy nhảy của mình, cái chết đang đến gần trong im lặng. Đàn sư tử cái phía sau hiểu ngay ý định, liền âm thầm nối đuôi nhau, giãn đội hình, tiến theo sau kẻ dẫn đầu. Tất cả di chuyển nhẹ như gió, trong sự đồng bộ tuyệt đối, bản giao hưởng thầm lặng của những kẻ săn mồi đang khởi đầu giữa vùng đất mới. Bầy heo rừng và những đứa con của chúng vẫn thản nhiên gặm cỏ, nhần nha di chuyển giữa đồng cỏ mà không hề hay biết hiểm họa đang cận kề. Xung quanh, cỏ cao lay động nhẹ theo gió, che giấu những hình bóng săn mồi đang dần siết chặt vòng vây. Dẫn đầu là Ami, từng bước chân của cô như lướt sát mặt đất, lặng lẽ mà quyết đoán. Mắt cô không rời khỏi mục tiêu, một con heo rừng được trưởng thành đứng tách biệt phía ngoài, đang ngẩng cao đầu, vểnh tai cảnh giác như cảm nhận được mối nguy đang đến gần. Ngay khoảnh khắc con heo đực còn chưa kịp xác định rõ mối đe dọa, Ami đã lao vọt ra khỏi lớp cỏ,
như mũi tên sống động. Tiếng gầm xé toang bầu không khí tĩnh lặng khiến cả đàn heo rừng hoảng loạn bỏ chạy tán loạn. Những con heo cái lập tức lùa đàn con vội vã trốn vào hố nấp sâu dưới lòng đất. Nhưng bầy sư tử đã tính trước điều đó, ngay lập tức Coco dẫn theo một nhóm sư tử cái cùng vài đứa con non nhanh nhẹn nhất vòng xuống bao vây miệng hố. Ngay khi áp sát miệng hang, Coco lập tức phát tín hiệu, một tiếng gầm trầm vang, vừa đủ cho cả đàn hiểu nhiệm vụ, bao vây, phục kích. Không còn ai tiếp tục truy đuổi phía ngoài, cả đàn quay lại, lập thành vòng vây quanh ổ hang của bầy heo rừng. Những móng vuốt bắt đầu bới tung lớp đất mềm, từng mảng bụi cỏ văng lên, khiến cả hốc hang rung chuyển. Bên trong, tiếng rúc rích sợ hãi vang lên, bầy heo rừng run rẩy co cụm lại. Nhưng ở phía sau hang, ẩn dưới lớp đất rậm rạp, con heo rừng đầu đàn, già dặn và lão luyện đã kịp thời đào sẵn một lối thoát hiểm. Trong khoảnh khắc ngàn cân treo sợi tóc, nó chui vọt lên, mở lối cho bầy con lao theo, trườn lên mặt đất từ hướng ngược lại. Tiếng động bất ngờ phía sau khiến cả đàn sư tử giật mình quay lại, chỉ kịp thấy bóng những con heo rừng con nhỏ vụt qua như những vệt đen lướt nhanh giữa đồng cỏ. Ngỡ ngàng, nhưng không để lỡ cơ hội, cả đàn lập tức chia đội hình truy đuổi. Ami dẫn đầu nhóm bên trái, Coco dồn ép bên phải, những con sư tử trẻ phối hợp phía sau. Tiếng chân dồn dập, bụi cỏ tung mù mịt, tiếng gầm, tiếng rít, tiếng heo rừng la hét vang vọng cả một vùng. Cuộc rượt đuổi kịch tính kéo dài suốt một đoạn thảo nguyên, làm náo loạn cả vùng đồng hoang tưởng như bình yên chỉ vài phút trước. Phía dưới triển cỏ thấp, Coco cùng hai con sư tử cái trẻ tuổi đang phục kích. Khi con heo rừng đầu đàn vừa dẫn bầy con thoát khỏi hang, nó lao về hướng ngược lại, hy vọng đánh lạc hướng đàn sư tử. Với tốc độ đáng nể, nó lướt đi như một mũi tên đen xuyên qua lớp cỏ rậm. Nhưng Coco, với kinh nghiệm dày dặn và đôi mắt sắc lạnh, đã đọc được hướng di chuyển ấy. Cú lao người từ phía sườn khiến con heo rừng choáng váng. Nó gầm lên, vùng vẫy hòng thoát thân, nhưng không kịp nữa, chỉ một khoảnh khắc sau, hai con sư tử cái phía sau cũng ập đến, hỗ trợ Coco khóa chặt con mồi. Phía trên sườn đồi, Ami cùng một sư tử cái khác và đàn con đã khéo léo bao vây được hai chú heo rừng nhỏ đang tách đàn. Những đứa con của Ami tò mò, hồi hộp, rón rén tiến lại gần, đôi mắt mở to sững sờ khi nhìn thấy con mồi thở hổn hển, run rẩy nép sát vào nhau. Thế nhưng, dù bản năng mách bảo chúng cần thực hành săn mồi, bầy sư tử con vẫn đứng yên, chẳng con nào nỡ ra tay. Trong đôi mắt chúng là sự lưỡng lự, như thể bản năng sinh tồn vừa va chạm với điều gì đó còn trong trẻo hơn, lòng trắc ẩn chưa bị xóa mờ. Ami đứng lặng một lúc, cô nhìn hai con mồi nhỏ bé, rồi nhìn đàn con. Cuối cùng, Ami lặng lẽ bước lui lại, ánh mắt dịu đi. Một quyết định không cần lời nói, cô tha cho hai chú heo rừng con. Chúng lập tức lao đi, biến mất vào rừng cỏ rậm, để lại sau lưng một khoảnh khắc yên bình hiếm hoi giữa thế giới sinh tồn khắc nghiệt của thảo nguyên. Cả đàn Ami sau đó di chuyển xuống phía dưới, nơi đàn của Coco đang quây quần bên con mồi vừa hạ được. Trên nền đất trơ trụi lấm tấm bụi đất và đá vụn, bữa ăn bắt đầu như một phần không thể thiếu trong hành trình sinh tồn nơi hoang dã. Đó là thành quả của bản năng, của những giờ theo dõi và phục kích, của sự phối hợp chặt chẽ giữa những con sư tử cái. Mỗi cú vồ, mỗi bước chân nhẹ như lướt qua đất và cả những cú rượt đuổi dốc cạn sức, tất cả là để giữ lại sự sống. Nơi đây không đông đúc như vùng trung tâm Masai Mara, nhưng vì thế mà việc săn mồi càng khó khăn và thách thức hơn. Không có lựa chọn nào khác, chúng buộc phải ra tay, không vì tàn nhẫn, mà vì đó là cách duy nhất để sống sót, để bảo vệ đàn con nhỏ đang lớn lên từng ngày. Bữa ăn diễn ra trong lặng lẽ, mỗi vết cắn không chỉ là thịt, mà là sức mạnh, là hy vọng duy trì sự sống trước những ngày gian nan tiếp theo nơi thảo nguyên khắc nghiệt này. Những cuộc săn ven rìa khu rừng đã phần nào xoa dịu cơn đói kéo dài nhiều ngày của đàn sư tử. Với cái bụng được lấp đầy và sức lực dần hồi phục, Ami lại tiếp tục vai trò chỉ huy, dẫn dắt đàn mình tiến sâu hơn vào vùng rừng thưa phía trước. Nhưng từ xa,
ánh mắt một kẻ khác đã dõi theo từng chuyển động của họ. Trên một gò đất cao dưới bóng cây rậm rạp, sư tử đực Lai Mô cùng sư tử cái, bạn đời của nó, đã phát hiện sự xuất hiện của đàn Ami. Họ không dừng lại lâu, cả đàn băng qua một con suối nhỏ, dòng nước mát lạnh chảy len lỏi dưới những tán cây, rì rào theo bước chân sư tử. Ami đi đầu, bầy con và những con sư tử cái nối đuôi nhau, lặng lẽ tiến vào bên trong, nơi rừng cây dày hơn, rậm hơn, cũng đồng nghĩa với sự che chở tốt hơn. Lai Mô không hề manh động, nó chỉ đứng đó, lặng yên như một bóng ma, đôi mắt vàng ánh lên vẻ sắc lạnh, theo dõi từng bước đi của đàn sư tử lạ đang xâm nhập vào lãnh thổ, không rời nửa nhịp quan sát. Bất chợt, Ami và đàn con dừng khựng lại. Họ đã cảm nhận rõ mối nguy hiểm đang cận kề. Trong khoảnh khắc ngột ngạt ấy giữa khu rừng thưa, cả đàn đứng chết lặng. Từ trong bụi rậm, Lai Mô bắt đầu di chuyển, từng bước chậm rãi nhưng đầy áp lực, tiến thẳng về phía đàn Ami. Sau lưng nó, đứa con trai, Lai Male, cũng lặng lẽ theo sát từng bước. Ami vẫn đứng nguyên vị trí, cô không lùi, không tiến. Đôi mắt giàu kinh nghiệm của cô nhanh chóng quan sát khắp bầy, rồi quay sang những đứa con nhỏ đang hoang mang nép sau chân mẹ. Không do dự, cô lập tức ra hiệu cho đàn con rút lui, lặng lẽ chui sâu vào các bụi cây rậm rạp để ẩn nấp. Những sư tử cái còn lại lập tức hành động. Với bản năng bảo vệ bầy đàn, họ không chờ đợi sự thương lượng. Một đòn phủ đầu là điều cần thiết. Cả nhóm lao nhanh về phía vợ của Lai Mô, sư tử cái canh giữ lãnh địa, mở màn cho cuộc giao tranh nảy lửa. Trong khi đó, Ami vẫn ở lại, một mình đứng chắn trước đàn con, đối mặt trực diện với Lai Mô. Không một chút chùn bước hay sợ hãi, cô gồng mình, sẵn sàng chiến đấu. Tiếng gầm đầu tiên vang lên, dữ dội và đầy uy lực, xé toạc bầu không khí tĩnh lặng của khu rừng rậm. Cuộc chiến lập tức bùng nổ. Ami tung ra những đòn phản công quyết liệt, bất chấp sức mạnh từ phía Lai Mô. Cô kiên cường, sẵn sàng hy sinh để bảo vệ đàn con đang ngơ ngác phía sau, dõi theo từng cú đánh, từng bước chân của mẹ. Trong khi hai bên đang căng thẳng, thì ở sâu bên trong rừng, Lai Male, con của Lai Mô, và Kali, con của Ami, cũng đang chạm mặt. Thế nhưng, thay vì chiến đấu như lẽ thường, cả hai lại có những hành động khiến tất cả phải ngạc nhiên. Chúng không lao vào đánh nhau, mà nhẹ nhàng vỗ về, đùa giỡn như những người bạn lâu ngày gặp lại. Cả hai quây quần bên nhau, vô tư giữa sự ngỡ ngàng và hoài nghi của thế giới xung quanh. Lúc này, ở mé ngoài thảo nguyên, Coco và đàn sư tử cái vẫn đang truy đuổi sư tử cái, vợ của Lai Mô. Với đội hình siết chặt, cả đàn vây kín, không để lại bất kỳ lối thoát nào. Trong khoảnh khắc căng thẳng, cả đàn lập tức lao vào tấn công. Thế nhưng, sư tử cái kia đã khuất phục, cô nằm xuống, đầu cúi thấp, chấp nhận quy phục. Nhận thấy điều đó, cô phát tín hiệu ngưng tấn công, nhưng cả đàn vẫn bao vây chặt chẽ xung quanh, không một con nào rút lui. Từng bước di chuyển, từng ánh mắt vẫn hướng về đối thủ, như nhắc nhở rằng dù được tha, cô vẫn đang nằm trong vòng vây của những kẻ có thể tung đòn bất cứ lúc nào. Ở bên trong khu rừng, Ami, sau một trận chiến căng thẳng, cũng đã nằm xuống trong thế bị động. Cô không còn phản kháng, chỉ hy vọng Lai Mô không làm hại đàn con. Lai Mô gầm lên dữ dội,
nhưng trong ánh mắt của nó cũng lộ ra dấu hiệu chấp nhận sự quy phục của Ami. Thế nhưng, đúng lúc đó, đàn sư tử cái của Ami từ rừng lao về. Chúng lập tức truy đuổi Lai Mô như bản năng sinh tồn thôi thúc, gầm gừ, vây hãm. Nhưng khi vòng vây siết lại, Lai Mô bất ngờ nằm sấp xuống đất, một tư thế rõ ràng của sự cầu hòa, không muốn tiếp tục đổ máu. Ami ngay lập tức phát tín hiệu dừng lại. Cả đàn lặng lẽ chấp nhận điều đó. Một liên minh mong manh vừa được hình thành giữa hai kẻ từng là đối đầu. Không ai tấn công nữa, không còn tiếng gầm, chỉ còn sự im lặng và thở phào nhẹ nhõm. Và khi tất cả quay lại, ánh mắt họ chợt dừng nơi khu rừng, nơi vẫn vang vọng tiếng bước chân nghịch ngợm. Kali, con của Ami, và Lai Male, con của Lai Mô, vẫn đang quây quần, vui đùa như hai chú sư tử con sinh ra từ cùng một mẹ. Không địch ý, không sợ hãi, chỉ có tiếng cọ đầu, vỗ nhẹ và cuộn tròn quanh nhau trong nắng rừng. Cảnh tượng ấy khiến cả khu rừng lặng đi. Trong một khoảnh khắc, có lẽ là lần đầu, thảo nguyên thôi gầm rú. Từ giây phút ấy, Kali và Lai Male như hai chiếc đũa, song hành, không rời nửa bước. Cả hai quấn quýt bên nhau, vui đùa, vờn nhau giữa rừng cây như thể là anh em sinh ra trong cùng một gia đình. Một mối liên kết kỳ lạ, thuần khiết và đầy bản năng, khiến tất cả những ai chứng kiến cũng phải lặng người sững sờ. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hành trình sinh tồn của mẹ con Ami vẫn còn rất dài và khốc liệt. Hãy cùng đồng hành trong phần tiếp theo. Nếu yêu thích, nhớ like và để lại bình luận chia sẻ cảm xúc của bạn nhé.